Xin chào mọi người, Dung rất vui khi được gặp lại mọi người trong vlog lần này. Theo các nguồn tin chính thống thì trong 3 tháng đầu năm 2021 đã có hơn 100.000 người trở thành triệu phú đô la nhờ Bitcoin. Tiềm năng sinh lợi to lớn là vậy, nhưng không phải ai cũng biết rằng Bitcoin hay các đồng altcoin đều xuất phát từ một công nghệ nền tảng có tên là blockchain, vốn chứa đựng nhiều ứng dụng tuyệt vời trong cuộc sống. Vậy blockchain là gì? Các bạn hãy cùng Dung tìm hiểu trong video kỳ này nhé. Các bạn nhớ xem đến cuối video nhé, vì chúng ta sẽ có kết quả trúng thưởng mini game của video kỳ trước cũng như câu hỏi trong mini game lần này đó nha. Hiện nay có rất nhiều người lầm tưởng Bitcoin và blockchain là một, nhưng thật ra Bitcoin cũng như hàng trăm đồng tiền mã hóa khác đều được sinh ra và lớn lên trên nền tảng blockchain. Vậy blockchain chính xác là gì? Blockchain có nghĩa là chuỗi khối, block là khối, chain là chuỗi. Vậy chuỗi khối có nghĩa là gì? Nghe có vẻ nguy hiểm, nhưng thật ra các bạn chỉ cần hiểu thế này. Blockchain giống như sợi dây chuyền với các khối được kết nối với nhau là những hạt ngọc trai Dung thường đeo nè. Mỗi một hạt ngọc trai này sẽ chứa đựng các thông tin được cập nhật theo thời gian, ví dụ như giao dịch Bitcoin chẳng hạn. Thông tin về giao dịch Bitcoin của Dung cũng như của các bạn sẽ được lưu lại trên các khối này. Ủa, vậy thì có gì đặc biệt? Các ngân hàng truyền thống cũng làm vậy khi có giao dịch của khách hàng mà. Điều kỳ diệu bắt đầu ở đây. Với blockchain, dữ liệu của tất cả giao dịch không chỉ được lưu trên một máy chủ duy nhất mà các ngân hàng đang làm, mà nó sẽ được lưu trên tất cả các máy tính nằm trong mạng lưới blockchain. Và quan trọng hơn là gần như không ai có thể chỉnh sửa thông tin được lưu trong mỗi khối này. Còn nếu hacker nào có khả năng thượng thừa có thể chỉnh sửa được thông tin trong khối thì cũng không thể chỉnh sửa được thông tin ở tất cả các máy tính trong mạng lưới. Các bạn thấy đó, chính vì điều này mà thông tin trong chuỗi khối luôn được công khai minh bạch và hầu như không thể bị lũng đoạn bởi một bên thứ ba. Vậy các khối này được tạo ra như thế nào? Ta sẽ lấy một ví dụ nhé. Khi một giao dịch Bitcoin diễn ra, thông tin sẽ được ghi vào một khối. Vậy làm sao để tạo ra được khối này? Để tạo ra khối này, tất cả các máy tính trong mạng lưới sẽ thi nhau giải một bài toán. Máy nào giải ra kết quả nhanh nhất thì sẽ được gửi kết quả đến các máy tính khác trong mạng lưới để kiểm tra. Nếu kết quả đúng thì sẽ có quyền tạo ra khối mới. Xem nhé. Các máy tính chú ý, chúng ta có một bài toán cần giải thật nhanh. Ai có kết quả thì xung phong nào. Em có kết quả. Ok, em lên bảng. Ra cái quả gì được? Sao tao phải sai sai vậy? Sao không? Nhìn nè, có n, bỏ n thì sẽ là 1 nhân cho ship. 1 nhân ship mà ship là 6. Ồ, 1 nhân 6 là 6. Đúng rồi, là kết quả chúng ta là 6. Ok. Ok. Yeah. Vậy là chúng ta đã tạo ra được một block rồi. Và dĩ nhiên, máy tính giải ra được bài toán này sẽ nhận lại được một phần thưởng khối là một lượng coin trong mạng lưới blockchain, ví dụ như Bitcoin chẳng hạn. Những người vận hành các máy tính này thì thường được gọi là thợ đào đó mọi người. Khối mới được tạo ra sẽ được đưa vào chuỗi blockchain với một mã số riêng biệt và duy nhất. Mã này được tạo ra bởi một mã số ở khối ngay trước nó, cứ thế kéo dài vô tận. Vì thế không bao giờ có thể tạo ra một khối giả để đưa vào chuỗi này vì tính bảo mật của blockchain là cực kỳ cao. Nói cách khác, blockchain chính là một cuốn sổ ghi lại những sự thật mãi mãi không ai có thể chối cãi, được ứng dụng trong đời sống hàng ngày như tài chính ngân hàng, logistics, bảo hiểm, quân sự, chính trị, viễn thông, giáo dục, y tế, vân vân. Các bạn thân mến, hôm nay Dung sẽ bật mí một bí kíp giúp các bạn có thể tạo ra lợi nhuận từ các đồng coin chỉ trong vòng một nốt nhạc, đó chính là tính năng swap trên sàn Remitano. Cực kỳ hấp dẫn nha. Remitano Swap là tính năng giúp người dùng hoán đổi giữa các đồng coin với nhau. Đây là một công cụ cực kỳ đắc lực cho các nhà đầu tư nếu biết dùng đúng cách. Cách thứ nhất, với Swap bạn có thể đa dạng hóa danh mục đầu tư của mình chỉ bằng một cú click. Thay vì lưu trữ USDT, bạn có thể chuyển sang lưu trữ Bitcoin hoặc các coin khác một cách nhanh chóng. Xem nhé. Để thực hiện việc chuyển đổi, trước tiên ta sẽ đăng nhập vào tài khoản Remitano. Bước 1.
bấm vào tab swap sẵn có trên menu. Bước 2. Chọn loại coin bạn đang muốn swap và chọn loại coin bạn muốn nhận. Nhập số lượng và nhấn swap. Thế là xong, giờ hãy quay lại ví của Dung. Giờ Dung đã có ETH trong ví rồi nè. Quá nhanh, quá nguy hiểm đúng không nào? Giả sử giá của ETH có dấu hiệu tăng mạnh, Dung có thể dùng cách này để chớp thời cơ chuyển USDT sang ETH chỉ bằng một cú swap. Sau đó khi giá ETH tăng đến mức độ có thể chốt lời thì Dung sẽ swap ngược lại USDT. Quá ngon lành phải không nào? Nếu sử dụng swap hợp lý, bạn hoàn toàn có thể tối đa hóa lợi nhuận từ các danh mục lưu trữ coin của mình. Cách 2. Khi giá các đồng altcoin bạn đang lưu trữ có biến động giá giảm đột ngột, bạn cũng có thể kịp thời chuyển ngược coin về USDT để hạn chế tổn thất. Bởi lẽ USDT là một stablecoin hay còn gọi là đồng altcoin có giá ổn định tương đương như $1. Dung sẽ thao tác swap coin từ trong ví của Remitano nhé. Bước 1. Các bạn hãy truy cập vào một ví của mình tại Remitano. Giao diện ví của các bạn sẽ hiện ra thế này. Bước 2. Các bạn chọn coin muốn swap và click vào nút swap ở ngay dưới danh mục coin đó. Bước 3. Chọn coin muốn chuyển sang. Nhập số lượng, sau đó click swap. Thế là xong. Quá dễ phải không nào? Dung còn làm được thì chắc chắn mọi người cũng có thể. Cuối cùng, chúng ta sẽ cùng đến với phần hấp dẫn nhất trong chương trình ngày hôm nay, đó chính là mini game. Dung đã có trong tay tên của bạn sẽ nhận phần quà may mắn trong mini game của video kỳ trước với chủ đề Ethereum là gì? Đáp án chính xác cho câu hỏi: hiện có bao nhiêu đồng altcoin được Remitano niêm yết trong một invest? Là 11 đồng altcoin. Hai người chơi may mắn trả lời chính xác câu hỏi đó là bạn Đạt Bùi Ly với username Remitano là Bùi Di Đạt và bạn Miu Ly với username Remitano là Nhi Miu. Mỗi bạn sẽ nhận được ngay 10 USDT vào ví Remitano chỉ trong vài ngày tới thôi. Và bạn có tin rằng bạn sẽ là người trúng giải tiếp theo trong mini game kỳ này không? Hãy tham gia trả lời câu hỏi kỳ này với 2 bước đơn giản. Bước 1. Comment dưới video này dưới cú pháp câu trả lời cộng username tại Remitano của bạn. Bước 2. Share video này lên Facebook cá nhân của bạn dưới chế độ công khai. Dung sẽ chọn ngẫu nhiên 2 người chơi may mắn có câu trả lời đúng nhất với 2 phần quà, mỗi phần quà trị giá 10 USDT. Kết quả trúng thưởng sẽ được công bố trong video kế tiếp. Và đây là câu hỏi kỳ này. Hiện tại, Remitano có bao nhiêu altcoin cho một swap? Còn chần chờ gì nữa, hãy nhanh tay comment dưới video này để tham gia mini game và rinh quà về nha. Giải thưởng 20 USDT đang chờ để chuyển đến tài khoản của các bạn. Đón xem video kế tiếp của Remitano để biết kết quả và danh sách trúng thưởng các bạn nhé. Hy vọng video kỳ này đã đem đến cho các bạn nhiều thông tin hữu ích. Nếu bạn thích video này, hãy like và subscribe kênh YouTube của Remitano để nhận được thông báo khi có video mới nha. Hẹn gặp lại các bạn vào số tiếp theo.